Người ta khổ vì thương không phải cách, yêu sai duyên và mến chẳng nhầm người. Có kho vàng nhưng tặng chẳng tùy nơi. Người ta khổ vì sinh không phải chỗ, đường êm quá ai đi mà nhớ ngó. Đến khi hay gai nhọn đã vào xương, vì thả lòng không kiềm chế dây cương. Người ta khổ vì lui không được nữa, những mắt cạn cũng cho rằng sâu chứa. Những tim không mà tưởng tượng tràn đầy, mua ngàn đời tìm cớ giỏi sương mây, dẫn thân mãi để kiếm trời dưới đất. Người ta khổ vì cố che ngõ chật, cửa đóng bưng nên càng quyết xông vào. Rồi bị thương người ta giữ gươm dao, không muốn chữa, không muốn lành thú độc.